Xin chào các bạn, hôm nay tôi giới thiệu đến bạn một giống thằn lằn có nguồn gốc ở châu Úc có tên khoa học là Tiliwa syncordus. Mới được phát hiện gần đây và nhanh chóng trở thành thú cưng của dân chơi Sài Gòn. Người ta thích chơi con thằn lằn này bởi vì chúng có chiếc lưỡi dài màu xanh rất ấn tượng. Còn Tiu thì thấy giống như mấy em nhỏ đang nhai kẹo ma. Một số người thổ dân ở châu Úc tin rằng nếu ai vô tình thấy được chiếc lưỡi xanh giống như nhát ma người ta của con thằn lằn này, có thể giúp họ xua đuổi được những vận xấu vây quanh.